Ok, xin chào các bạn. Hôm nay mình làm một video để chuyển cái nguồn điện từ 5V sang 12V. Thì cái nguồn này là nguồn tổ ong này, nguồn tổ ong. Nguồn này có công suất đầu ra là 5V 40A. Đấy, thì mình có nhiều cái cục 5V này. Tuy nhiên là cái cục 12V thì mình không có. Thì hôm nay mình sẽ tận dụng cái nguồn 5V sẵn có này, mình chuyển sang cái nguồn 12V để sử dụng. Đấy thì với nguồn tổ ong này thì các bạn có thể thấy là cái đầu ra này nó có một cái biến trở hơi tối nhỉ. Đây có một cái biến trở nhỏ nhỏ ở góc này đây, để điều chỉnh điện áp. Thế tuy nhiên là cái chỗ này nó chỉ điều chỉnh được khoảng nó chỉ điều chỉnh được một cái lượng điện áp rất nhỏ thôi, nó chỉ được không phẩy mấy vôn này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình tiến hành mình làm. Thì để mà làm được cái này ấy, thì mình sẽ phải cần thay thế những linh kiện gì. Thì ở đây mình sẽ có hai cái nguồn, mình sẽ có hai cặp linh kiện. Đầu tiên là một con điện trở, mình chỉ cần duy nhất là hai thứ nhé. Một là con điện trở này, con điện trở này có nhỏ này, có chỉ số là 10 kΩ, 10 kΩ. Và con điện trở thứ hai là con điện trở lớn này, có chỉ số, con này là của mình là 220 ohm. Đây bây giờ mình thử lấy đồng hồ, mình sẽ đo thử cái ohm của con này nhé. Đầu tiên là con điện trở lớn này. Đấy, bây giờ mình sẽ đưa cái đồng hồ của mình về không ấy. Đây, bây giờ mình sẽ đo con điện trở lớn. Đó, đây là giá trị của nó khoảng 220 ohm. Đây mình lại 2 nhân 10 nó về 22 là chuẩn này. 2 nhân 10 chập lại này. Đấy. Đây. Và con điện trở lớn này là 220 này. Con điện trở nhỏ này là 10k này. 10k thì bây về mình để về thêm 1k. 1k này. Đó, thì đây là 10k này, con này 10k. Và một cặp nữa thì mình sẽ thử với cái chỉ số nó khác đi một chút. Tức là con điện trở nhỏ này vẫn là 10k này. Đó, con điện trở nhỏ vẫn 10k nhé. Con điện trở lớn này là con điện trở này mình sẽ chọn giá trị là 470 ohm. 470 ohm thì mình để thang nhân 10 thì nó về 47 là ok này. 47. Rồi, gần 50 đây, 47. Vậy là con này là chỉ số là 47 ohm, 470. Rồi mình sẽ làm cặp hai cặp này với hai cái bộ nguồn khác nhau để mình thử. Đấy, đầu tiên là mình sẽ cắm điện đây để mình thử xem là cái điện áp đầu ra cho các bạn xem nhé. Đây. Sẽ đo thử điện áp đầu ra cho nó. Để ghim 220 vào đây. Đây, mình cấp nguồn 220 vào, mình sẽ đo cái điện áp đầu ra. Đầu ra đây. Để đây các bạn khoanh nhìn, mình sẽ để thẳng lên. Ok. Bây giờ mình sẽ đo cái áp đầu ra này. Đây, cái này của mình lại là hơi han. Đây các bạn thấy là 5V rồi, ok, đúng 5V này. 5V để áp đầu ra đây. Thì ba cái cọc dương này nó đấu chung ở trong mạch này, nó đấu chung với nhau, ba cọc âm đấu chung với nhau. Đó, ok. Bây giờ mình sẽ rút điện áp thôi, rút điện này. Và mình tiến hành mình tháo mạch này nhé. Đồng hồ bây giờ không cần nữa này. Bỏ đồng hồ đi. Để tháo mạch ra xong tí mình sẽ phải xả bớt điện áp ở cái tụ đi.
không ở trong cái quá trình làm nó sẽ giật. Đấy, thì đây nó có hai con ốc này, một con ốc ở cái vị trí ria này, một con ốc đằng sau này. Còn đối cái này mình muốn tháo ấy, thì mình sẽ hơi lưng lên một tí, mình đẩy nó về sau nhé. Đây là cái đầu cắm nhé, mình đẩy cái này về sau, hơi lưng một tí, đẩy về sau. Ở đây nó có hai cái cá đấy, đây mình có thể thấy nó có hai cái cá ngoạm này đấy, cá ngoạm này. Khi mà ở trong này, khi mà nó cho vào trong này, rút vào đây thì nó ăn vào cái khe này, đây nó ăn vào cái khe của cái này, thì mình đẩy cái này về hướng sau. Ok, sau khi tháo xong cái đấy rồi thì đây nó có ốc này, mình sẽ để gọn một chỗ. Đây nó có mấy cái ốc để bắt đây, để giữ cái bộ dao động với cả cái bộ nắn nung như đây. Thì mình sẽ tháo hết cái ốc này đây, sau có một cái ốc. Sau khi tháo xong mình sẽ vặn lại cái ốc này cho nó khỏi rơi này. Đấy, cho mình biết nó cặp nào. Tiếp theo có hai cái ốc ở hai ria này. Cái này nếu mà các bạn làm nhanh có máy vặn thì mình nghĩ làm khoảng 5-10 phút là xong. Mình phải tận dụng được cái nguồn này. Thế còn nếu mà các bạn muốn cái nguồn nó thay đổi thì mình có thể sử dụng cái biến áp. Đây mình lười thì mình không bóc này ra. Đây nó có một cái ốc này. Đấy, mình đâm thủng luôn. Đâm thủng luôn đây. Vặn nó lên. Rồi vặn cái này vào đây. Ok, và những cái phần giữ, phần công suất này mình đã tháo hết rồi. Tiếp theo là đây nó có hai cái ốc nữa để giữ này, một cái ốc ở riêng này, mình sẽ vặn cái ốc này ra đây. Một cái ốc nữa ở riêng bên này, ốc này là ốc giữ mạch. Xem còn cái ốc nào nữa thì mình vặn nốt, không còn gì. Đó. Vậy là mình đã tháo được cái mên này ra, tháo được hoàn toàn mên ra rồi nhé. Để cái đế này sang một bên. Đầu tiên là mình sẽ xả cái điện áp trên con tụ đi. Bình thường nó sẽ dùng cái điện trở, nhưng mình không có điện trở thì mình dùng luôn cái này. Rồi. Hết rồi. Chập hai cái đầu của con tụ to này. Vậy là hết điện áp rồi. Đấy, thì bây giờ là mình tiếp tục là mình đây, mình có thể thấy đây là có con biến trở này để điều chỉnh cái điện áp. Thế nhưng mà cái điện trở cái này thì nó chỉ điều chỉnh được ở cái chỉ số rất là nhỏ. Con này là nó sử dụng con 102 tức là 10 nhân với 10 mũ 2, 10 mũ 2 là 100. 10 nhân 10 mũ 2 tức là 1000. Con này nó dùng con VR1K 1 kilo, 1 kilo. Thì đầu tiên là mình sẽ vẽ lại qua về cái phần mạch này nhé, để mình phân tích cho các bạn dễ hiểu là cái nguyên lý của nó sẽ làm như nào. Đấy. Đây, đầu tiên là con VR này. VR này nó sẽ được nối trực tiếp với mát. Đây, nó có một con VR nối trực tiếp xuống mát. Con VR này có ghi là 102 tức là 10 nhân 10 mũ 2 là 100 là bằng 1000 ôm, 1 kilo ôm. Rồi ok. Sau đấy rồi trên này nó sẽ có nối tiếp với một con điện trở. Con điện trở này có chỉ số là
trắng xám trắng nâu lâu, tức là 910 ohm. Rồi nối tiếp con điện trở này, sau đấy rồi nó sẽ nối tiếp với một con trở nữa, ghim lên dương nguồn, trở nữa ghim lên dương nguồn, dương 12V nhé. Đây, dương 12V này, nối một con trở này, con trở này sẽ đấu song song với con tụ điện. Đây, con tụ xanh xanh này, con trở này có giá trị là 1,2K, 1,2K, con này 910. Và cái đầu này thì là cái đầu mà nó đưa về vi xử lý, mình không biết là chân bao nhiêu đây, vi xử lý này. Con này chính là con tạo dao động này. Con này nó dùng 7505 thì phải, 7500 AG60K6. Đây, nó đưa về con vi xử lý. Đây, con này đưa về vi xử lý. Đấy, vậy phần phản hồi nó chỉ như này thôi. Bây giờ mình sẽ phân tích qua nguyên lý nhé. Nguyên lý này thì cái điện là áp đầu ra, không, cái đây không phải 12V mà đây là dương 5V, quên, bởi vì cái nguồn này là nguồn 5V mà, xin lỗi các bạn nhé. Cái nguồn này là nguồn 5V. Đấy, nguồn này là nguồn 5V này, thì cái điện áp đầu ra là 5V đây. 5V nó qua một con điện trở 1,2K đưa về con vi xử lý, một đầu nó qua con điện trở 910 ohm và con biến trở này xuống nối xuống mát. Đấy thì nguyên lý bình thường nhé, khi mà cái điện trở này các bạn thay đổi này, vặn cái này thay đổi thì cái điện áp ở cái vi xử lý này nó sẽ thay đổi theo. Ví dụ như là nếu mà cái chỉ số này mà lớn này, cái chỉ số của cái con này mà lớn, tức là nó bằng 1000 ohm, 1000 ohm thì tổng cái này nó sẽ là 1910 ohm. Thì cái điện áp đưa về vi xử lý này, cái điện áp ở giữa này, ví dụ như nó là 2,4V chẳng hạn, thì cái đầu ra này, con vi xử lý nó sẽ tạo cái xung dao động, nó đầu ra là 5V. Thế khi mà các bạn chỉnh cái này, chỉnh cái điện trở này mà các bạn giảm xuống, ví dụ như là cái này bằng 0 đi, giảm xuống bằng 0 này, thì cái điện chỗ này nó là chỉ còn 910 ohm thôi. Vậy là cái điện áp này nó sẽ thoát xuống mát, cái dòng nó thoát xuống mát nó sẽ lớn. Vậy cái điện áp mà đưa về vi xử lý này lúc này nó chỉ còn 1,2V thôi chẳng hạn. Đấy thì lúc này là vi xử lý nó sẽ phải dao động nhanh lên để cái đầu ra này nó lại tăng lên. Đấy, cái nguyên lý của phản hồi nó chỉ có thế thôi. Thế thì để mà thay đổi cái này, các bạn sẽ có từ cái này các bạn sẽ có nhiều cách. Có thể là mình sẽ thay đổi đây nhá. Bây giờ nó sẽ có hai cái là đầu ra đầu vào này. Đầu tiên là cái điện áp của vi xử lý này, cái điện áp đưa về vi xử lý này, đưa về vi xử lý, và đây là đầu ra này. Một cái là vi xử lý, một cái đầu ra. Thì cái vi xử lý ấy, nếu mà đưa về vi xử lý giảm, cái điện áp đưa về vi xử lý giảm thì cái đầu ra nó sẽ phải tăng lên. Ngược lại, điện áp đưa về vi xử lý tăng lên thì cái đầu ra này sẽ phải giảm đi. Vậy là hai cái này nó sẽ phải là ngược chiều nhau. Bây giờ cái điện áp ở đây là 5V thôi đúng không? 5V mà mình muốn tăng lên 12V. Đấy, cho tăng hơn gấp đôi thì đương nhiên là mình sẽ phải đưa cái điện áp ở cái đầu. Bây giờ mình muốn đầu ra tăng này, đấy, đầu ra này tăng đúng không? Thì cái đầu đưa về vi xử lý phải giảm đi. Đưa về vi xử lý phải giảm đi. Thì bây giờ cụ thể là mình sẽ phải làm cách nào để cái điện áp mà đưa về vi xử lý để giảm xuống này. Cái này giảm xuống để cái đầu ra này tăng lên. Đấy, giảm xuống thì đây, bây giờ nhé, cái điện áp ở chỗ cái điện trở chỗ này đang là 1,2K. Các bạn muốn mà giảm cái điện áp này đi thì mình có thể tăng cái chỉ số này lên, tăng R của cái thằng này lên. Đấy, tăng chỉ số R của thằng này lên. Đấy, thì cái điện áp ở đây nó sẽ, điện áp đưa về vi xử lý nó sẽ giảm xuống. Thứ hai là các bạn có thể giảm cái chỉ số điện trở này đi, giảm chỉ số điện trở này đi. Nhưng mà bây giờ các bạn phải để ý là cái điện trở này nó rất như nhỏ thôi. Đây là 910 ohm và đây là 1000, vậy là tổng cái này nó có 1910 ohm thôi. Cho nên là cái phương án mà giảm cái chỉ số này đi là khó thực hiện hơn là cái phương án tăng này lên. Đấy, tăng này lên. Vậy là mình sẽ thực hiện cái phương án là tăng cái R này lên. Cụ thể là cái R này đang là 1,2K. 1,2K thì mình sẽ thay thành con
kilo ohm 10k đây nhá. Đó. Cái thứ hai là khi bạn thay cái này thì các bạn để ý này, ở cái chỗ đầu ra này, đầu ra đây là cái tụ đầu nguồn của cái phần đầu ra này. Đấy, nó có một con R săn. Đấy. Nó giống như là khi các bạn không lắp tải vào đây thì cái này nó sẽ là tải giả. Tải giả thì cái này nó sẽ đang là như này. Đấy, đây là dương 5V này. Nó qua một con R săn này nối xuống mát. Đấy, nó là thành tải giả. Cái điện trở này nó có giá trị là bao nhiêu đây? 4 này 410 ohm. Cái điện trở này là 410 ohm. 410 ohm thì bởi vì là đây là 5V mà thì 410 đây ohm đây. Thì khi mà các bạn nâng lên thành 12V, cái này là 12V, thì mình cũng sẽ phải dùng một con R săn nối xuống mát. Thì cái này là sẽ phải là khoảng bao nhiêu ohm, đúng không? Đấy thì nếu như mà các bạn không thay cái này không có thay cái con điện trở này thì cái con điện trở này sẽ rất nóng. Con điện trở này sẽ nóng lên rất nhanh, rất nóng. Đây, con điện trở này sẽ rất nóng và thời gian dài dùng nó sẽ cháy. Đây, mình đính chính lại cái giá trị của cái này nhé. Đây là nguồn 5V này, thì cái giá trị của cái R Sun này là 41 ohm nhé. Đây, 41 ohm. Nó là có màu xanh lá nâu đen. Đấy, khoảng 41 ohm. Thì cái giá trị này mình sẽ nâng lên thành hai cái là 200, bắt đầu là 220 ohm. Và một cái nữa là mình nâng lên thành giá trị là con này là vàng là 470 và 470 ohm. Sau đấy mình thử xem là nếu mình thay hai cái giá trị này thì nó có thay đổi gì không. Thì đầu tiên là mình sẽ thay cặp của cái điện trở R Sun này trước này. Đấy. Thì để mà thay cái điện trở này thì đây mình thấy là đây là cái điều chỉnh điện áp này. Đây có một con trở này, thì cái con trở mình sẽ thay là nó nối với dương nguồn này. Dương nguồn là con này và nối vào cái điểm giữa này. Đấy, mình sẽ thay con điện trở này. Đây, nó chính là con này. Nối từ đây sang bên này, đây có một con tụ này. Đây, con trở đây. Đây là dương dương 5V này. Dương 5V thì sẽ sau đấy là sẽ lậm lên, nó sẽ thành dương 12V. Để mà cái này thì trước tiên là mình sẽ dùng một cái mỏ hàn và mình làm dùng cái đê đồng này. Bình thường có cái hút thiếc nhưng mà hôm nay hút thiếc không để đây. Đấy, mình sẽ hút hết cái thiếc ở cái chân này ra. Cho nhựa thông vào nhé, các bạn cho nhựa thông vào cái này. Đấy, xong bắt đầu là mình sẽ để vào đây mình hút. Ok. Sau khi hút xong thì mình sẽ nhổ cái con điện trở này. Đây. Đó, đây là con điện trở mà mình thay này. Bây giờ mình sẽ thay con 10k vào. Đây là điện trở 10k này. Thay cái này vào ấy thì các bạn chỉ cần thay mỗi con này đấy là có thể nó nâng áp lên 12V rồi. Thế tuy nhiên là cái điện trở R Sun của nó sẽ rất nóng. Chính vì vậy mà để mà chạy ổn định lâu dài thì mình phải thay nốt con R Sun. Sau khi mà xong này rồi thì bây giờ mình sẽ lấy thiếc mình hàn lại. Ok, vậy là mình đã hàn xong. Giờ mình sẽ cắt cái chân lên linh kiện đi. Rồi. Bây giờ mình sẽ thay luôn cái con R Sun nhé. R Sun này thì các bạn này, mình dò đây là cái tụ lòng nguồn đầu ra này. Nó có mấy cái tụ lòng nguồn đầu ra này, thì đây chính là con R này là R Sun này. Mình sẽ tháo luôn con này ra.
Mình cũng lại cho nhựa thông vào đây. Ok, đây chính là con Edison này, con này là 51 ohm. Bây giờ mình lại cho mình hút hết cái chỗ này để mình luồn cái dây cái điện trở xuống cho nó dễ này, hút hết thiết vào cái phần này đi. Ok, bây giờ mình sẽ cho cái điện trở trị giá là 370 ohm này trước này. Cái này nó dựng xuống như này thì bây giờ mình cũng sẽ dựng như này. Con này nó hơi han thì mình sẽ cạo bớt cái đầu đi để cho nó dễ hàn này. Ok, bây giờ mình sẽ cắm con điện trở này vào. Cái chân này nó hơi khó thì mình vướng cái nhựa thông mình đã dùi đi trước, mới dùi hai cái lỗ này. Sau khi dùi xong mình cắm điện trở này vào, mình để cái chân nó dài dài tí cho nó tản nhiệt nó tốt. Mình sẽ cắt này đi, mình sẽ hàn này lại. Không, coi như là đã hoàn thành. Bây giờ mình sẽ test thử điện áp nhé, điện áp đầu ra này. Đây mình có hai cái dây mình kẹp này, mình sẽ kẹp luôn vào đây. Okay. Kẹp nó chặt chặt tí, bung ra ấy, giật rồi. Sau khi kẹp xong rồi, bây giờ mình sẽ ghim điện. Đó, ghim điện là ok rồi này. Bây giờ mình sẽ đo điện áp này, để thang đồng hồ thang 50 nhé. Dương ở bên ngoài, âm bên trong. Đó, bây giờ là mình đã thấy nè. Bây giờ là nó đang đây. Mình thấy là 11V8, gần 12V. Đấy, gần 12V, xấp xỉ 12V. Đây, các bạn có thể thấy này. Bây giờ mình để thang 10 nó sẽ vượt quá này. Nhìn đồng hồ nó hơi khó nhìn. Đây mình để thang 10. Đấy, nó vượt quá này. Thang 50 này. Đấy, thì đây là 10 này, 10 đây này. Ok. Vậy là nguồn đã chạy. Nguồn này đã chạy. Bây giờ là mình chỉ lắp lại thôi. Và cái điện trở Edison này, các bạn mà sau khi mà mình lắp xong mình phải thử, nếu mà nó nóng quá là mình phải thay. Như con này là ok này, người sờ vào nó chỉ không vấn đề gì, nó chưa thấy ấm luôn. Đấy thì cái này nó sẽ là dạng tải giả nhé. Đấy. Sau khi mà xong rồi các bạn lắp nó vào, nó lắp lại.
Cái này rất dễ làm thôi. Mình bỏ chút thời gian ra tí là ok ngay. Cái này đi. Đầu tiên là mình cứ vặn tạm tất cả những con ốc này lại, mình chưa vặn chặt vội nhé. Đấy, xong trong cái quá trình mà cần điều chỉnh thì mình sẽ điều chỉnh, rồi mình mới vặn chặt lại một lần. Nhà mình có thiết bị nó dùng 12V nhiều nên là mình sẽ chuyển đổi. Cái này mà các bạn có thể áp dụng cho tất cả những cái dòng pin áp, dòng nguồn khác nhé. Những cái nguồn mà có phản hồi ấy, thì mình cần điều chỉnh cái phản hồi đó, mình có hoàn toàn có thể là tăng hoặc hạ điện áp của cái bộ nguồn đấy. Ví dụ như nguồn 24V về 12V này, khi mà mình hạ thế thì thông thường nếu mà từ 24 về 12 ấy, là mình cũng chỉ cần thay đổi cái phản hồi đó. Khi mà cái điện áp nhỏ mà về điện áp lớn nên lớn ấy, thì thông thường là nếu mà nó cách nhau xa quá ấy, thì mình phải thay đổi cả cái chỉ số của tụ điện nhé. Thế còn nếu mà cái khoảng cách mà nó ít quá, nó vừa vừa thì mình sẽ không cần. Bây giờ 512 thì tụ mình không cần thay. Cái này mình vặn chặt một chút, càng chặt cái này thì đỡ tản nhiệt càng tốt. Nó sẽ tản nhiệt ra cái vỏ nhôm mình nữa này. Thế còn đối với nguồn này, nguồn 5V ấy, thì khi mà mình thay đổi cái này thì cái công suất của nó lúc này nó sẽ không còn là đủ 40A nữa, mà lúc này nó chỉ còn 20A thôi. 40A nó sẽ còn 20A thôi. Bây giờ mình sẽ lắp lại cái này. Con ốc này mình sẽ lắp. Con ốc nữa. Ốc phía trong. Rất dễ làm. Các bạn cứ đúng chỉ số cho mình thay phát ăn ngay thôi. Mình không phải cắm chỉnh lại nữa. Còn nếu mà cái con 10K các bạn thay nó bằng một cái biến trở điều chỉnh, ví như là từ biến trở đến VR ấy, nó sẽ là khoảng biến trở 20K hoặc là 30K, thì các bạn có thể nâng cái điện áp này nó từ 5V cho nên đến khoảng mười mấy V đấy, 17, 18 hoặc là 20V. Tuy nhiên là khi mình nâng lên điện áp lên cao quá thì các bạn chú ý là mình phải thay cái tụ điện nhé, 4 cái tụ điện lọc điện đầu ra này. Nếu mà mình không thay nó sẽ lổ, thời gian dài nó sẽ lổ cái tụ này.
Ok, đấy là cái đầu tiên là mình đã xong. Bây giờ mình sẽ làm tiếp, tiếp thử một cái cặp đây, cặp chỉ số là 220 ohm, cái R Sun là 220 ohm, để mình xem là nó có khác biệt gì không nhé. Mình thay tiếp con thứ hai, con điện trở R Sun này là 220 ohm. Đây, chân nó dài mình cho luôn, hàn nó đây là cứng luôn. Thừa thiết nghịch. Mình hàn con 10k này, chở 10k nắp mấy cái tụ này. Cái mạch này của Trung Quốc này, nó làm chân nó hàn rất kém các bạn. Okay, sau khi hàn xong cắt hết cái chân thừa đi. Cái này của mình ấy, tiếc ở dưới bỏ nó chọc. Okay. Chân cái lên trở này nó là không tiếp xúc nào, mình sẽ phải ấn cái này cho nó lên chân tí, ấn lại chân này. Okay. Đã xong con này nữa. Bây giờ mình sẽ ghim điện con này thử tiếp này. Này nhìn nó cũng bẩn hơn con trước. Ghim thẳng. Cái này đi. Đây mình đo thử điện áp đầu ra nhé. Để thang 50 này. Đó. Con này thì nó là con này được 11V này các bạn. 11V. Gần 12V. À đây. Bây giờ các bạn có thể chỉnh tiếp trong cái biến trở này nhé. Bây giờ mình muốn tăng hay giảm thì mình sẽ chỉnh tiếp ở cái biến trở này. Sẽ tăng hay giảm vào một ít nữa. Đây mình sẽ chỉnh tiếp biến trở này. Cái này nó không chỉnh nhiều bạn. Đây mình chỉnh biến trở này nó không tăng giảm như mấy. Rồi. Đây được 11V. Ok, vậy là con này mình để thế này được. Chạy 12 này, khoảng 11 nữa, ok. Đấy, sau khi mà ấy xong các bạn kiểm tra con điện trở này, nó cứ không nóng là được. Như vậy như con này cũng rất mát. Ok, vậy là bộ này các bạn quay lại cái mạch này nhé. Mạch này các bạn có thể sử dụng cái điện trở R Sun này có giá trị từ 220 đến 470. Thậm chí là có thể mình chuyển thành 1k, 1kg vẫn ok. Đấy. Cái này giá trị này mà càng to thì cái công suất không tải của thằng này thì nó sẽ càng nhỏ. Nếu bình thường không tải nó là khoảng 2-3W thì có thể là sẽ giảm xuống. Đấy, đây là cái sơ đồ mạch này. Rồi, chúc các bạn thành công nhé. Nếu các bạn thấy hay và hữu ích thì cho mình xin một like, subscribe kênh để trong thời gian tới mình sẽ ra các video tiếp theo. Ok, xin chào và tạm biệt các bạn. Quên còn một lưu ý nữa thì nhắc các bạn nhé. Sau khi mà mình làm xong cái này, mình gạch cái chỉ số đi. Mình để là 12V rồi đây. Không là sau này 12V này. Không sau này mình làm cái gì mình lại quên, mình lấy cái này ra là lổ hết thiết bị nhé. Cái mà dùng 12V đấy. Đấy, mình gạch cái 5V này đi. Nếu có bút màu đen thì mình sẽ lấy dùng bút màu đen mình xóa cái 5V đi. Cái 5V này mình sẽ xóa đi. Đấy. Cái 12V này nó sẽ còn là 12V khoảng 20A. Đây là nguồn 1 hay nguồn 2 đấy. Đấy. Cái 5V này mình gạch như này, 5V 40A gạch. Đây là mình sẽ để là 12V và 20A.
nó gần được 20A rồi nhé, mà mình để 12V 20A. Đấy, để lần sau nếu mà nhìn ở đây cho nó yên tâm. Chứ còn nếu mà các bạn bây giờ thay cái này mà sang cái loại 5V thế nào nó lổ nhé. Những thiết bị mà dùng 5V là nó hỏng luôn đấy, cháy luôn đấy, là mình lưu ý. Sau khi mà xong thì mình sẽ đề lại cái chỉ số này trên bộ nguồn. Ok, cảm ơn các bạn.